như một chiến non trên đồng mừng chào mùa xuân về dâng hương ngát hương. Xin một tràng pháo tay thật lớn dành cho hội kèn Đền Thánh cũng như là Đền Ca Đoàn ạ. Chào kính quý cha, quý thầy, quý dì, quý chức cũng như là quý cộng đoàn. Một lần nữa, cộng đoàn giáo xứ chúng con lại quy tụ trong quý cha. Và một điều đặc biệt, tất cả quý cộng đoàn chúng ta dễ dàng nhận thấy, có lẽ đây là một năm đầu tiên cha quản hạt ngài chính thức ăn Tết với chúng ta tại Đền Thánh thân thương này. Và dưới đây xin trân trọng kính mời một quý chức một lần nữa đại diện cho cộng đoàn có đôi lời chúc Tết quý cha. Xin trân trọng kính mời ông. Trọng kính cha quản hạt quý sư, kính thưa cha phó, kính thưa cha quê hương, kính thưa quý thầy, quý dì, quý ông bà cố, quý chức cùng toàn thể cộng đoàn. Lại một lần nữa, trong giây phút đầu tiên của ngày mới, trong năm mới này, cộng đoàn chúng con được vui mừng quây quần bên cha quản hạt chánh xứ, quý cha, quý thầy, quý sơ trong ngôi nhà mục vụ thần thương của giáo xứ để có lời chúc mừng cha Giuse quản hạt chánh xứ. Con xin thay lời cho cộng đoàn giáo xứ xin chúc mừng cha Giuse quản hạt chánh xứ một năm mới đầy hồng ân của Thiên Chúa, tràn đầy niềm vui trong mục vụ cũng như là chăm sóc đoàn chiên giáo xứ Đền Thánh đại đồng chúng con. Nhân đây chúng con cũng xin kính chúc cha phó, cha quê hương cùng công tác xin được đồng hành với cha chính xứ để tiếp tục chăm lo cho đoàn chiên giáo xứ chúng con trong năm mới này được tràn đầy ơn Chúa và lãnh nhận được nhiều hồng ân Chúa ban cho cộng đoàn giáo xứ chúng con. Chúng con cũng xin kính chúc quý thầy, quý dì một năm mới tràn đầy thánh nhân của Thiên Chúa và được ngài thương ban cho quý thầy, quý dì được như lòng mong ước. Và một lần nữa, cộng đoàn chúng con xin cha Giuse quản hạt chánh xứ tiếp tục yêu thương hướng dẫn cộng đoàn chúng con, vì chúng con nhận thấy trong gần 6 tháng qua với tình thương và hồng ân Chúa ban cho cha trên giáo xứ chúng con. Chúng con cũng nhận thấy và tin tưởng rằng chắc chắn dưới sự hướng dẫn của cha quản hạt giáo xứ Đền Thánh đại đồng chúng con ngày được một thăng tiến hơn và hiệp hành cùng nhau xây dựng giáo xứ trong mọi lĩnh vực. Một lần nữa con xin đại diện cho quý cộng đoàn kính chúc cha Giuse quản hạt chánh xứ, quý cha, quý thầy, quý sơ, quý chức và cộng đoàn một năm mới đầy tràn ơn Chúa, an khang và hạnh phúc. Xin chân thành. Và giờ đây là chúng con vẫn muốn nghe những lời tâm sự từ cha quản hạt, và con nghe một lời nữa, các quý vị ở ngoài này đang muốn nghe cha quản hạt hát một bài nữa cơ ạ. Xin thành cảm ơn cha quê hương này, cha phó, quý thầy, quý dì, quý chức, quý cô cùng toàn thể quý bà và anh chị em. Con thấy là dồi dào ơn Chúa quá sức rồi, ở ngoài nhà thờ xong rồi vào trong nhà xứ này. Vậy thì chúng ta chỉ biết rằng là tạ ơn Chúa, cảm ơn Chúa để rồi sang năm mới Chúa lại tiếp tục ban chúng ta tràn đầy hồng ân của ngài. Và muốn đón nhận hồng ân của thi thì chúng ta còn luôn luôn sống hiệp hành với nhau trong tình hiện nhất yêu thương, rồi thì lắng nghe đối thoại và gặp gỡ. Có như vậy thì mỗi ngày chúng ta sống trong tình yêu thương của Thiên Chúa nhiều hơn. Thế thì con thấy là trong Tết Nguyên Đán này, dù là chúng ta lớn tuổi hay là bé nữa là vẫn thích tuần lì xì nào. Con thì vẫn thích lì xì, lớn thì vẫn thích lì xì. Rồi để tỏ lòng cảm ơn quý cha, quý thầy, quý dì, quý chức cùng toàn thể quý bà và anh chị em nào. Rồi xin cha với này quý thầy đó
Chúng con thì một chung chúc và đồng lòng cho đồng sơn với đồng dung thôi. Mời xin quý cha cứ phát cho mỗi người một đầu nha. Một đầu thôi ạ. Ngày đầu xuân bao người đi xa, cùng về với gia đình, cùng về với ân tình, ngất ngây với nguồn yêu mến, dâng đến lòng mẹ cha, bông hoa là lòng biết ơn. Ngày đầu xuân dâng lên Chúa lời kinh của gia đình, mong ước đời an bình, xin Ngài ban muôn ơn cho người con yêu thương, cho những người mà con yêu thương. Ngày đầu xuân xin Chúa ban phúc cho mẹ cha, suốt tháng năm dẫu khó khăn được vui trong mái nhà. Tạ ơn cha, tạ ơn cha, muôn đời tạ ơn cha. Ngày đầu xuân xin Chúa nâng đỡ ông bà con, với tháng năm mãi sắc son, bên tâm đi đến cùng. Tạ ơn cha, tạ ơn cha, muôn đời tạ ơn cha. Ngày đầu xuân bao người đi xa, cùng về với gia đình, cùng về với ân tình, ngất ngây với nguồn yêu mến, dâng đến lòng mẹ cha, bông hoa là lòng biết ơn. Ngày đầu xuân dâng lên Chúa lời kinh của gia đình, mong ước đời an bình, xin Ngài ban muôn ơn cho người con yêu thương, cho những người mà con yêu thương. Ngày đầu xuân xin Chúa thương những ai mồ côi.